lâu lắm rồi mới phải dùng đến cái này cũ gì luôn rồi.
อ
của lốp kia lên nữa là xong. Ok. Đây nhá, đây là cái lốp tôi vừa mới thay xong nhá. Cái lốp này nó bị lướt ở đây nè, xót sát này, đây nè, đấy. Chú ấy chở hàng nặng này, nó rất là nguy hiểm nha.